Chào mừng tất cả các bạn đến với Angola. Và mình vừa hạ cánh xuống sân bay ở thủ đô Luanda của Angola, như các bạn thấy đằng sau mình đây. Và cuộc phiêu lưu của mình ở lục địa đen, lục địa châu Phi và ở Angola hứa hẹn rất nhiều điều hấp dẫn và thú vị. Và bây giờ mời các bạn đồng hành cùng mình trên chuyến đi khám phá đất nước Angola cũng như lục địa đen châu Phi. Nền độc lập quốc gia. Nền độc lập quốc gia, đây là cái dòng chữ mà chúng ta có thể đọc ở trên cái bức tranh này. Nhưng các bạn biết thì Angola là trải qua một cuộc chiến tranh rất là đẫm máu kéo dài từ năm 1975 đến 2002. Và trong cái giai đoạn này và giai đoạn sau đó nữa thì là Angola đóng cửa hoàn toàn với khách du lịch. Và một điều rất đáng mừng là những năm trở lại đây, một vài năm trở lại đây thì Angola đã mở cửa trở lại chào đón khách du lịch để tới khám phá cái quốc gia rất là thú vị như thế này. Và cá nhân mình thì rất đang ngóng chờ cái cuộc phiêu lưu của mình ở Angola này. Tại vì như các bạn biết, Angola là một quốc gia rất là rộng lớn, diện tích rất là rộng, với rất nhiều điều thú vị, rất nhiều điều thứ để trải nghiệm. Tuy nhiên hiện nay chúng ta không có nhiều thông tin về quốc gia này lắm. Tại vì là như vừa nói thì là Angola mới mở cửa lại chào đón khách du lịch không lâu nay, mới vài năm trở lại đây thôi. Tại vì những năm trước hầu như là việc xin visa rất là khó khăn vào Angola, nhưng bây giờ thì mọi chuyện hoàn toàn đã khác. Và các bạn hãy đón xem những video tiếp theo này, chờ đón để khám phá những cái điều rất là thú vị ở Angola. Đồng tiền chính thức của Angola tên là kwacha. Và nếu các bạn đổi tiền ở các cái nơi đổi chính, ví dụ ở ngân hàng hay ở những cái trụ sở đổi tiền chính thì các bạn sẽ nhận được cái tỷ giá thấp hơn so với tỷ giá bên ngoài chợ đen như thế này. Tuy nhiên ở thời điểm hiện tại thì tỷ giá này cũng không chênh lệch nhau quá nhiều, nó cũng tương tự nhau. Tuy nhiên ở ngoài chợ đen thì vẫn có cao hơn một chút so với giá chính thức ở các nơi khác. Đây là một trong những con phố chính ở thủ đô Luanda. Các bạn thấy là giao thông bây giờ rất là nhộn nhịp, mặc dù bây giờ mới là vào buổi sáng sớm thôi. Rất nhộn nhịp. Và ngay bên này chúng ta phóng tầm mắt ra đây. Ở ngay dưới đây là những dãy nhà rất là lụp xụp. Và đây chúng ta thấy cái sự tương phản rất là rõ giữa giàu với nghèo ở ngay dưới đây thôi. Là những cái tòa nhà rất là lụp xụp, có thể nói là một cái nơi khu mà có thể là ổ chuột. Nhà rất là lụp xụp và xuống cấp. Và ngay đằng xa kia là những tòa nhà rất là hiện đại, rất là đẹp. Đây là cái đài tưởng niệm của vị tổng thống đầu tiên của Angola, tên là Antonio Neto. Ở đây có khả năng là cái bài quốc ca của Angola và bản đồ Angola. Hình một bà mẹ bế một đứa con trai nhỏ, cầm cái cờ Angola và một con chim bồ câu tượng trưng cho hòa bình. Và xung quanh đây là một trong những cái quận, có thể nói là cái quận giàu và quận xanh sạch đẹp ở thủ đô Luanda. Và cái bên này là hình tượng một người nô lệ đã được giải phóng, tượng trưng cho cái thời kỳ nô lệ ở Angola. Và các bạn có biết là thành phố nào trong nhiều năm được bầu là thành phố đắt đỏ nhất thế giới dành cho người nước ngoài? Đó chính là Luanda của Angola. Thành phố này có những sự tương phản rất là rõ rệt giữa giàu và nghèo. Và nơi mình đang đứng ở đây là một trong những nơi rất là đẹp ở thủ đô Luanda. Phong cảnh ở đây rất là mới, rất là hiện đại, rất là đẹp. Các bạn thấy đi, các tòa nhà rồi là được trang trí, được chăm bẵm rất là đẹp. Cảm giác như đây không phải là châu Phi mà một thành phố nào đó ở châu Âu chẳng hạn. Rất là đẹp. Khu trung tâm ở thủ đô Luanda này với những tòa nhà rất là mới, không khác gì nhiều so với các thành phố hiện đại khác.
Bên cạnh những cái tòa nhà rất là cao giống như ở New York như này là những người bán hàng rong đến đây kiếm sống. Bên cạnh những cái tòa nhà cao tầng rất là hiện đại này thì những cảnh nghèo đói, những người đi nhặt rác vẫn còn có rất nhiều ở thủ đô Luanda. Đây là khu cảng ở thủ đô Luanda. Khách sạn này, khách sạn rất sang trọng, là một trong những khách sạn đắt nhất ở đây. Còn đằng kia chúng ta thấy là cảnh những người đang xếp hàng để chờ lên xe bus. Phải nói là trung tâm ở thủ đô Luanda rất hiện đại, rất là đẹp với những cái tòa nhà các bạn thấy đây. Và phố xá cũng rất là rộng rãi, thoáng đãng. Tuy nhiên những hình ảnh này chúng ta chỉ có thể thấy được ở trung tâm của thủ đô Luanda. Còn những cái khu phố khác, những cái quận khác thì không được như này, vẫn còn rất là nghèo và còn rất châu Phi. Các bạn xem một cái tương phản rất là rõ rệt ở trong trung tâm của thủ đô Luanda. Đây một cái tòa nhà đã cũ kỹ và đã hỏng, đã bị bỏ hoang rồi. Và ngay ở đằng sau hoặc là bên cạnh tức là những tòa nhà rất là cao tầng và rất là hiện đại, mới nữa. Chung là trung tâm ở thủ đô Luanda khá là ấn tượng. Có một cái gì đó vừa hiện đại vừa hoài cổ. Và khi đi dạo trong đây thì chỉ nhìn con phố, chỉ nhìn các tòa nhà thì không có cảm giác đây là đang ở châu Phi. Tuy nhiên hai bên thì cuộc sống ở châu Phi vẫn diễn ra và cuộc sống ở đây rất châu Phi. Ở bên cạnh cái tòa nhà rất là cao này mới xây thì là có một cái tòa nhà có thể đây là đã từng là một cái chung cư cũ hoặc là một khách sạn cũ đã bị bỏ hoang. Và đằng sau là một cái trung tâm mua sắm rất là to. Đây là cái sự tương phản mà hiếm có thể gặp thấy ở một cái thành phố nào. Một sự tương phản rất là ấn tượng. Về đây mình đang ở một con phố bên cạnh biển. Đây là con phố mới và một cái nơi mà rất nhiều người đến đây để giải trí, để chơi bóng và để nghỉ ngơi. Các bạn thấy ở đây là mọi thứ rất là hiện đại, rất là mới mẻ và không một chút dấu vết nào của châu Phi hết. Thậm chí có cảm giác như đang ở Dubai. Đây sau mình là cái dòng chữ tôi yêu Luanda, là một cái motif rất là phổ biến ở những thành phố du lịch. Tuy nhiên các bạn thấy ở đây là không một bóng khách du lịch nào. Hình như lại ở trên là người khách du lịch duy nhất ở cái thành phố này vào thời điểm này thì phải. Ở đây là cái nơi cũng rất là nhiều người qua lại nhưng mà không có một khách du lịch nào hết. Và đằng sau là biển này và những cái hình ảnh rất là ấn tượng về thủ đô Luanda của Angola. Tuy nhiên đây chỉ là một phần của cái bộ mặt của thành phố Luanda thôi. Còn Luanda còn một cái khía cạnh khác nữa, còn cái bộ mặt khác nữa. Đó là sự nghèo đói. Cái tòa nhà đằng sau mà chúng ta đang thấy là cái bộ
tài nguyên và bộ gas, bộ dầu khí. Đây cũng chính là nơi xuất phát điểm của sự giàu có của ở Angola. Và các bạn biết là Angola là nước có nguồn dầu khí nhiều thứ nhì châu Phi, là một trong những nước có nguồn dầu khí cao nhất thế giới. Cùng với kim cương thì dầu khí là thứ nhiên liệu mà mang lại sự giàu có cho Angola. Tuy nhiên rất tiếc chỉ cho một bộ phận nhỏ. Bởi vì Angola cũng được coi là một trong những nước mà có tỷ lệ tham nhũng cao nhất thế giới. Và đây cũng là một trong những nguyên nhân khiến thủ đô Luanda của Angola một trong những thành phố đắt đỏ nhất thế giới. Angola là một đất nước rất là đắt đỏ, khách sạn ở đây cực kỳ là đắt. Và trên các trang mạng mà các bạn có thể đặt được phòng ấy thì là giá một phòng là khoảng tầm 70-80 đô trở lên. Là nhà trọ ở đây giá mềm một chút là 30 đô một đêm. Cái nhà trọ này không biết nỗi nào đấy không khách du lịch. Ở đây có những cái phòng mà người ta cho người lao động đến đây để thuê để ở. Phòng này so với tiêu chuẩn châu Phi thì là rất là được, khá là được. Tuy nhiên hôm qua mưa rồi mà ở đây nước non rất là nhiều. Còn một cái cây kem như này giá là 1.500 kwanza, khoảng tầm 3 đô, rất là đắt. Và ví dụ một bữa ăn rất là đơn giản và rất là bình dân như này ở Angola, thịt, khoai tây chiên và một bát cơm như này, giá là 3.500 kwanza. Ngoài ra một cốc bia nữa. Nói chung là tổng cộng cái bữa ăn này của lại người chân là rơi vào khoảng tầm 10 đô, hơn 10 đô. Rất là đắt đỏ. Tuy nhiên thì bia Kuka của Angola uống rất là ngon các bạn ạ. Và cửa hàng ở đây thì khác với các nước châu Phi khác thì là rất là sạch sẽ. Và hy vọng là vệ sinh thực phẩm ở đây cũng được đảm bảo. Ăn để yên tâm. Cheers. Và hiện nay mình đang ở trung tâm mua sắm mới, hiện đại, lớn nhất ở thủ đô Luanda và cũng trên toàn Angola. Bây giờ chúng ta sẽ vào tìm hiểu và khám phá cái trung tâm mua sắm này. Và một điều mình muốn cảnh báo các bạn trước là các bạn không được sốc. Đây là một trung tâm mua sắm mới, hiện đại và cũng hoành tráng, không kém bất kỳ một trung tâm mua sắm ở các quốc gia tiên tiến nào khác trên thế giới. Ở trong đây còn có cả một rạp chiếu phim rất là hiện đại và mới. Bên ngoài trông rất đẹp và hoành tráng. Đây là cái khu ăn uống ở trong cái siêu thị này và các bạn không thể tưởng tượng được giá cả ở đây như thế nào đâu. Giá bắt đầu từ khoảng tầm 9 đô, 10 đô trở lên. Và như bạn thấy xung quanh đây, chỉ có một vài khách hàng ngồi ăn đây chứ không có nhiều người lắm, chỉ có một vài khách. Mà bây giờ đang là buổi trưa của ngày thứ Bảy. Cũng có thể là mọi người chưa đến, nhưng mà theo mình đánh giá thì khả năng cao hơn là do ở đây là nơi khả năng chỉ dành cho những người có tiền thôi. Tại vì giá cả đây là quá đắt đỏ, kể cả đối với một người nước ngoài. Ví dụ đấy giá một cái bánh pizza loại rẻ tiền nhất là bắt đầu từ 4.800 kwanza và lên cao 7.500, 9.200. Tất cả cửa hàng quán xá đây được trang trí rất là đẹp và hiện đại. Tuy nhiên điều thiếu duy nhất ở đây là khách. Các bạn có thể thấy là những người bán hàng đứng chờ, hầu như không có khách. Đây là một siêu thị rất là mới, hiện đại. Và trong siêu thị này không thiếu bất kỳ một cái loại hàng hóa, hàng hiệu nào đắt tiền nhất của thế giới. Ở đây các bạn có thể tìm thấy tất cả mọi thứ. Bây giờ chúng ta sẽ vào thăm một cửa hàng bán đồ điện tử, bán các loại sản phẩm của Apple, ví dụ như là iPhone hoặc là iPad hoặc là mấy cái laptop. Và đầu tiên chúng ta xem một cái MacBook 16 inch. Giá cả ở đây là tính ra với cái giá này khoảng tầm gần 4.000 đô. Và bây giờ chúng ta xem cái giá tương tự của cái sản phẩm như thế này
ở Mỹ hoặc là ở các nước châu Âu là bao nhiêu. Và mình vừa tra thì thấy giá là khoảng tầm 2.001 đô la cho một cái sản phẩm tương tự, có nghĩa là ở đây đắt gần gấp đôi. Bây giờ chúng ta sẽ thử một cái iPhone 14 Pro Max, cái loại rẻ nhất, xem là bao nhiêu. Cái loại rẻ nhất ở đây tính ra là tiền đô là khoảng tầm 1.800 tiền đô. Và bây giờ mình sẽ thử check xem mà cái giá cho cái sản phẩm tương tự ở ngay chính hãng Apple và ở một vài nước châu Âu là bao nhiêu. Và ra kết quả là khoảng tầm 1.001 đô la. Như vậy là giá cũng gần gấp đôi. Chúng là bị sốc toàn tập, sốc nặng về cái giá ở đây. Và tự hỏi là ai đến châu Phi, ai đến Angola để mua một cái iPhone hoặc là một cái laptop giá gấp đôi so với giá ở các nước khác, ví dụ châu Âu hoặc ở Mỹ chẳng hạn. Chung là các bạn giá trên trời, rất là kinh hoàng, không thể tưởng tượng nổi. Và trong cái trung tâm mua sắm đấy có một cái siêu thị cũng rất hiện đại và đẹp mắt. Trong này cũng không thiếu bất kỳ các loại sản phẩm nào. Tuy nhiên tất cả các giá cả đây đều theo tiêu chuẩn châu Âu và thậm chí có một vài mặt hàng còn cao hơn nhiều so với các nước châu Âu. Và bây giờ chắc các bạn đã hiểu tại sao thủ đô Luanda của Angola trong nhiều năm qua là thành phố đắt đỏ nhất thế giới dành cho người nước ngoài. Và bây giờ vẫn là một trong những thành phố đắt đỏ nhất. Và giá cả đây đúng là thực sự là một cú sốc. Tuy nhiên thì bất kỳ một vấn đề nào cũng đều có giải pháp của nó. Và hoa quả luôn là một thứ ngon bổ rẻ. Và điều này ở Angola cũng không là một ngoại lệ. Và chúng ta đang ở cái khu phố rất là nhộn nhịp ở thủ đô Luanda. Xung quanh đây là có mấy khu chợ. Ở đây dòng người lúc nào cũng nhộn nhịp và tấp nập. Ở trên cái khu phố chợ rất là nhộn nhịp này, thỉnh thoảng các bạn cũng có thể thấy một vài các cửa hàng của người Việt làm ăn và buôn bán ở đây. Và ngoài ra ở đây mình còn tìm thấy một nhà hàng của Việt Nam tên là hình như Phở Nam. Họ bán các đặc sản của Việt Nam, ví dụ như bánh mì và một số các cái món ăn khác, nem rán, dê xào lăn, mì xào, tôm chiên, mực, cơm rang, thập cẩm. Một chút hương vị Việt Nam ở Angola. Và đây vừa đi qua một cái sạp hàng bán sách cũ mà các bạn biết là mình tìm được một cái gì không? Chúng ta hãy cùng vào xem. Một quyển sách tiếng Việt. Chết vì chứng khoán. Không biết ở Angola thì người bán sách tiếng Việt cho ai. Mình biết là ở đây có cộng đồng người Việt rất là lớn. Có nhiều người Việt sống ở Angola, nhưng mà không biết là họ có đọc những sách tiếng Việt như thế này. Rất là thú vị. Các bạn có biết là anh chủ quán này, anh ấy rất là nhiệt tình mời bán sách vào. Anh còn mang rất nhiều sách tiếng Việt ra cho xem nữa. Toàn tiếng Việt không? Đối nhân xử thế, dạy bạn làm giàu. Có khả năng rất cao là những quyển sách này, những quyển sách của người Việt ở đây họ không đọc xong rồi và bây giờ họ mang ra cho những người bán sách cũ này. Nhưng mà câu hỏi ở đây là ai sẽ mua cái loại sách này? Chẳng lẽ người Việt mua lại, hoặc là người bản địa, người Angola chắc là họ không mua những sách này rồi. Dạy con làm giàu nữa, nói chung là ở đây có một vài cuốn sách tiếng Việt rất là thú vị. Nó là hiếm có một thành phố nào mà các bạn có thể chứng kiến được cái sự tương phản nó to lớn và nó rõ rệt như ở thủ đô Luanda của Angola. Bên cạnh những tòa nhà rất là đẹp, rất là hiện đại, rất là mới thì là những cảnh rất là nghèo. Trẻ con ở đây rất là nhiều, trẻ con đi ăn xin, trẻ con đi lao động rất là nhiều.
Và khi thấy khách du lịch hoặc là người nước ngoài thì chúng sẽ chạy theo để xin tiền. Như em bé này. Cái tuyến phố khá đẹp mà chúng ta đang đến thăm đây là tên là Hồ Chí Minh. Ở Luanda có một đại lộ Hồ Chí Minh, một con phố tên là Hồ Chí Minh. Thì bạn thấy thì trẻ em lao động ở đây rất là nhiều, có các em bé, khả năng rất cao là những em bé không có bố mẹ, trẻ em đường phố và phải đi làm từ nhỏ. Các em mới làm đấy, làm có đủ các việc, đi đánh giày rồi để bán các loại thức ăn đường phố như này, hoặc là đi ăn xin, hoặc là lượm rác. Còn người dân thì cũng vậy, đặc biệt là những người phụ nữ mà rất là cảm phục những người phụ nữ, họ vác những cái gánh hàng rất nặng trên đầu như này. Ví dụ những cô này gánh những cái bịch nước trên đầu rất là nặng và phải đi bán. Cô gái này trông như một cái tủ đựng nước di động, rất là nặng nhọc và vất vả. Cũng phải thú thật với các bạn là Angola là một trong những nước mà mình nhìn thấy nhiều người phải đi nhặt rác nhất. Có rất nhiều người họ phải đi lùng trong những cái đống rác như này để tìm thức ăn. Ví dụ cô này rất là đáng thương. Ở đây là cái mặt khác của Angola, cái mặt nghèo của Angola. Bên cạnh một cái vẻ hào nhoáng không khác gì Paris, thì đây là một cái khía cạnh khác của cuộc sống, rất là tội nghiệp, rất là đáng thương. Và cho các bạn xem cận cảnh để thấy được rằng là ở đâu đó vẫn còn những hoàn cảnh như này. Và mình muốn nhấn mạnh một lần nữa là Angola là một trong những nước mà mình bắt gặp những cảnh tượng này nhiều nhất. Các bạn có thể thấy anh bạn này đang cho chúng ta thấy cái mà anh ta tìm thấy được. Vàng thực sự các bạn ạ, đây là các loại vàng không phải là vàng mà chúng ta đãi được ở các mỏ từ dưới đất lên, mà là vàng của những người, khả năng có người thất lạc, những người bị rơi, xong là cái thứ đó nó rơi xuống những cái cống rãnh như thế này, xong rồi bây giờ là anh bạn này anh đi tìm, đi mò lùng ở dưới đây. Đây là cái con kênh thì đúng hơn không phải con sông, chảy qua thủ đô Luanda, và chúng ta đang xem cảnh tượng một người đang đãi vàng ở đây. Wow. Otro. Otro. Wow. Các bạn thấy không, đây là vàng. Se vende. Ouro. Wow, lại vàng nữa. Chúng ta lại tìm đến một cái vàng nữa, có thể như một cái vòng tai
Ta phải kiểm tra lại một nữa xem có chính xác là vàng không. Chứng tỏ là anh bạn cũng khá lành nghề rồi. Sau khi tìm xong cái vòng tay đấy thì là anh cọ vào cái bức tường này xem là thử xem ra có phải là chính xác là vàng thật 100% không. Uro? No. Rất là không may mắn, đây không phải là vàng. Cho các bạn xem một lần nữa cảnh cái con rạch này chảy qua thủ đô Luanda này rất là ô nhiễm, mà anh bạn kể anh ấy vừa ngồi xuống để tìm vàng. Như vậy là tại thủ đô Luanda của Angola thì vàng có thể được tìm thấy ngay tại những cái cống rãnh và những cái nơi mà không thể ngờ tới như thế này. Chứng tỏ là một quốc gia rất là giàu có, đúng không ạ? Giàu có theo đúng nghĩa của nó. Đối ngược với những cảnh rất là xa hoa ở trung tâm thủ đô thì hiện nay chúng ta đang vào thăm một cái khu, có thể là cái khu ổ chuột của những người dân. Bom dias. Bom dias. Bom dias. Bom dias. Bom dias. Bom dias. Nhà cửa ở đây như các bạn thấy thì cũng rất là xuống cấp và ở đây cũng không được vệ sinh lắm. Hệ thống cống rãnh này cũng rất là ô nhiễm. Tuy nhiên có một điều là dễ nhận thấy là người dân cũng khá là thân thiện. Nói chung so với các khu ổ chuột khác ở các quốc gia khác thì ở đây vẫn còn rất là khang trang, rất là đẹp. Dù sao đây cũng không quá là tồi tệ, cũng không quá là xuống cấp. Đường xá vẫn còn đi lại được, vẫn còn có chút sạch sẽ. Tuy nhiên đối với một nước mà rất là nhiều dầu mỏ như Angola thì và những bạn thấy trong trung tâm thì trung tâm rất là hiện đại, rất là khang trang, hoa lệ, không khác gì Paris, đúng không ạ? Giàu có nữa. Thế nhưng mà còn có những cái khu cũng rất là có thể nói là dành cho người nghèo như thế này. Bom dias. Đường xá đây rất chật chội, phải lên dốc. Đây có cống rãnh họ chảy luôn qua đây. Bom dias. Ở mấy cái khu này nếu mà càng lên cao thì chúng ta càng thấy được cái cảnh tượng toàn cảnh của thủ đô Luanda. Nhưng mà càng lên thì cái sự xuống cấp và cái sự ô nhiễm nó càng nặng hơn. Bom dias. Tuy nhiên khi lên cao chúng ta sẽ được thưởng thức cái toàn cảnh của thủ đô Luanda. Batata. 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 Oh. Tem caminho. No caminho. Mấy cô ở đây rất là thân thiện, có bảo cứ đi tiếp đi. Cái ngõ rất là nhỏ như này. Chỉ có một người đi, rất là nhỏ. Và đây là chúng ta đang ở trên, gọi là đỉnh, trên cao của cái khu ổ chuột này. Và đằng sau là một góc toàn cảnh của thủ đô Luanda. Chúng ta đẹp những tòa nhà rất là hiện đại, mới mẻ hiện đại. Và các bạn có thể thấy cái sự tương phản đây, xung quanh đây, tòa nhà xung quanh đây là rất là cũ kỹ và đã xuống cấp, khác biệt hoàn toàn với một bức tranh hoàn toàn khác. Và có một điều rất thú vị mình quan sát được là không chỉ ở Luanda, không chỉ ở Angola mà còn ở các quốc gia khác là những cái khu mà đồi núi như này. Cái khu này được xây trên một cái ngọn đồi. Thông thường là những người nghèo sống, không phải là người giàu. Ở những quốc gia nghèo thì thông thường là nó như vậy. Còn đâu ở những quốc gia mà thịnh vượng hơn chẳng hạn ấy thì có thể là ngược lại. Những người giàu thì mới có tiền để mua đất hoặc là mua nhà ở những cái nơi trên đồi, trên núi. Một cái điều rất là thú vị, đúng không ạ? Có thể nói là Angola là một nước rất là giàu và cũng rất là nghèo. Và như vậy là mình vừa được các bạn đi thăm thủ đô Luanda của Angola. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những cuộc hành trình, những trải nghiệm, những khám phá tiếp theo ở Angola rất là thú vị. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn từ thủ đô Luanda của Angola.